Đẹp quá là đẹp. Lại đẹp cái đâu còn một chính nên nó gây cái này không hồi nãy là một cái trứng. Đậu xong chưa vậy? Ở đây không đây nè. Nghe đó, nó nghe. Đi cho chị hai chồng qua đường đi ra tờ 500. mắm ở trên trên mắm đâu mắm rồi mắm đây vậy Gòn gòn đó cho nó. Đó đó, cho hộp. Còn mấy kia này. đó là mua nhiều đó nó nói Dạ dạ. măng kho xong măng kho hả nãy là khách trẻ đứng quay miếng Rồi. 10 mấy hộp kia xong hết rồi ha. Cái này là trứng kho. lấy con cô nhiều
riêng rồi. Biết, có cái thùng như vậy nữa nó quay nữa lại đóng vậy. Đóng rồi. Xong rồi, mai nhúng không được à. Chỗ cho nó quay, chỗ chân tay nó quay ra, đi. Đổ ra mai không đưa ấy được á. Đừng có bỏ cái này với lại đầu phương nha. Dạ. Ok. Đồ. Vui miệng luôn em. Quay cho check kìa, quay cao cao một chút. Có mấy chuyện chỗ đỡ dụng chứ. Cứ quay cao cao một chút, quay check quá. Cái đó không nổi, cái chỗ đỡ dụng chứ, nó quay còn chết rồi. Rồi xong. Lùi trái hả? Bảo bị mà. Lấy cho mèn nắm không hút rồi con hết không hút rồi. Rồi, 2 tiền.